Rồi, xin chào các bạn nha. Thì hôm nay mình làm cái video này để hướng dẫn các bạn chỉnh lại cái thông số của cái chạm hàng này, để khi mà mình thay cái đầu mũi hàng này thì nó sẽ nhận ha. Thì ít nhiều gì xài thời gian thì cái mỏ hàng này nó sẽ bị hư, thì mình sẽ mua cái ruột, mình sẽ mua cái ruột để mình thay vô. Đó, cái ruột như thế này. Thì cái ruột này thường nó sẽ có 4 dây ha. 2 dây là vô cái dây meso sinh nhiệt, và 2 dây là của cái sensor ha, là cái cảm biến nhiệt á, cái canh nhiệt, để khi đủ nhiệt độ thì nó sẽ báo xuống cái mạch này để nó ngắt điện. Thì khi mình mua những cái ruột này á, đôi khi cái cảm biến nhiệt, cái canh nhiệt này nè, nó không có đúng chỉ số ha, thành ra khi mà mình thay vô thì là nó sẽ nóng hoài, nó sẽ không có ngắt điện được. Đó, thì mình cũng đã gặp cái trường hợp này rồi và mình đã fix được, nên mình làm cái video này để hướng dẫn các bạn ha. Thì cũng rất là đơn giản thôi, mình chỉ có can thiệp vô có 2 vị trí. Rồi, đầu tiên mình nói về cái nguyên lý trước. Thì cái mạch này nó sẽ sử dụng cái con ốp em 358 là M358, sẽ có 2 kênh như thế này. Cái này là kênh 1 ha, nè, 1 2 3 4 5 6 7 8 8 chân. Thì cái phía bên đây là kênh 1, phía bên này là kênh 2 ha. Số 4 là nối đất, số 8 là nguồn vô VCC ha. Thì ở đây kênh 1 đó, cái chức năng của cái kênh 1 này là nó khuếch đại ra không đảo ha, nó là dạng tiến tính, nghĩa là khi mà cái nhiệt độ của cái mỏ hàng tăng lên thì cái điện áp nó cũng sẽ tăng theo ha. Đó, rồi khi mà điện áp nó tăng lên thì nó sẽ đưa qua cái kênh số 2 này. Đó, cái kênh 2 này mới là kênh đảo nè. Đó, nó sẽ so sánh chân 5 là từ cái kênh out, kênh 1 này vô, nó sẽ so sánh với lại chân số 6 này ha. Nếu mà cái chân số 6 này cái áp nó cao hơn thì cái cổng ra số 2 này, cái out 2 này nó sẽ ở mức thấp ha. Đó, thì lúc này nó sẽ dẫn cho con chi ắc, nó kích con chi ắc để nó cấp điện ra cái mỏ hàng ha. Còn nếu cái chân số 5 này cái điện áp nó cao hơn chân số 6 thì cái chân số 7 out này nó sẽ ở mức cao ha, lúc đó là cái mỏ hàng nó sẽ ngắt điện. Đó, rồi cái vấn đề ở đây á là khi mình thay cái ruột mỏ hàng thì cái chân số 5 này lúc nào nó cũng điện áp nó cũng thấp hơn cái chân số 6. Do đó cái mỏ hàng lúc nào nó cũng có điện cấp ra chi ắc, nên nó nóng hoài. Dù ở đây nó cứ điện áp nó cứ nâng lên nhưng mà nó vẫn không đủ cao hơn cái điện áp ở cái chân số 6 này. Đó, thành ra nó sẽ không bao giờ nó ngắt được ha. Rồi bây giờ mình sẽ xem cái này. Rồi bây giờ cái dây này là dây nối đất ha, dây rao, tương ứng với lại vô chân số 4 của con ốp em nè. Đây là con ốp em nè, dây rao. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra cái giải điện áp của cái con biến trở này ha. Đây là cái con biến trở bự bự này để dặn nè. Đó, thì mình sẽ bật máy lên để mình kiểm tra coi cái dãy điện áp nó là bao nhiêu ha. Rồi các bạn nhìn đồng hồ đo volt nha, đồng thời các bạn nhìn vô cái mỏ hàng ở đây. Đó, ở đây mình thấy cái đèn sáng hoài nè, có nghĩa là đang có điện cấp ra cho cái mỏ hàng. Đó, dù mình đã dặn xuống mức nhỏ nhất nhưng mà cái mỏ hàng nó vẫn nóng ha. Thì bây giờ mình phải tắt đi, mình phải tắt cái mỏ hàng đi. Rồi bây giờ mình bật lên mình đo liền ha. Đây mình sẽ đo vô một chân của con biến trở nè, chân bìa, để mình lấy cái điện áp thấp nhất nha. Rồi các bạn ngó cái đồng hồ volt kế. Rồi 12.78 volt ha, 79 rồi là cái điện áp thấp nhất. Rồi tiếp theo lấy cái điện áp cao nhất ha, là mình chọt vô cái chân bìa của các con biến trở này. Rồi các bạn xem nha,
16V mấy, thấy không? Đó, 16V mấy lận. Đó. Rồi, bây giờ tiếp theo mình sẽ đo cái chân điện áp của cái chân số 5 này, coi nó ở mức nào ha, nó sẽ thay đổi tuyến tính từ mức nào tới mức nào. Thì các bạn sẽ thấy là lúc nào nó cũng thấp hơn cái chân số 6. Rồi, ở đây mình đã kết nối sẵn vô cái chân số 5 rồi ha. Bây giờ mình sẽ đưa vô đây ha. Rồi, bây giờ mấy bạn nhìn vô cái đồng hồ volt nè, mấy bạn sẽ xem từ khi cái mỏ hàng nó nguội tới khi nó nóng đỏ rực thì cái điện áp nó rơi vô cái khoảng nào ha. Đầu tiên là lúc mà nguội nó 8.8 ha, 8.7 nó tăng lên. Đó, các bạn thấy không, nó tăng lên cái mỏ hàng này, nó đang đỏ lên đó, 9V. Đó, đỏ lè rồi đó, 9V mấy. Rồi mình tắt nha, chứ không nó cháy cái mỏ hàng. Rồi các bạn thấy không, khi mà nó đỏ lực như vậy thì điện áp cũng hơn 9V chút xíu, thì nó vẫn nhỏ hơn cái điện áp của cái chân số 6. Thành ra nó sẽ làm cho cái mỏ hàng nó nóng bài, nó không ngắt. Đó. Thì bây giờ nhiệm vụ mình là phải tăng cái dải điện áp của cái chân số 5 này lên cho nó lớn hơn cái dải điện áp, cái khoảng dải điện áp của chân số 6 ha. Thì để tăng cái dải này lên thì mình gọi là mình thay đổi cái gain ha, cái gain của cái phần khuếch đại tuyến tính, khuếch đại công đảo ở bên đây. Thì nhiệm vụ của mình là mình sẽ thay đổi cái giá trị của cái con biến trở này ha. Rồi cái con biến trở này ở đâu? Cái con biến trở này là cái con biến trở, bạn nhìn lên đây, bạn tìm cái con biến trở ngay chỗ cái vị trí của cái can này nè. Đó là cái con biến trở đó. Đó, mình sẽ xả con biến trở ra, mình sẽ thay bằng một con biến trở khác, nó đâu đó có giá trị là khoảng biến trở khoảng 1 mê ha. Đó, để mình chỉnh cho dễ. Rồi, nghĩa là nhiệm vụ mình là để tăng cái dải điện áp đó lên thì mình cần tăng cái điện trở lên ha. Điện trở càng cao thì cái dải điện áp nó sẽ càng cao lên ha. Đó, thì tùy vô cái ruột của cái mỏ hàng thì mình cần dặn con biến trở 1 mê đó để tăng lên tới một giá trị phù hợp đủ để nó ngắt điện ha. Đó là bước thứ nhất. Rồi bây giờ mình sẽ áp dụng vô cái mỏ hàng hiện tại của mình ha. Rồi mấy bạn đợi chút xíu. Rồi mình đã thay cái con biến trở đó thành một con điện trở khác ha. Trong trường hợp của mình thì mình thay con điện trở nó 900 kg ha, đâu đó 900 kg gần 1 mê. Thì bây giờ mấy bạn nhìn cái đồng hồ volt kế lại nè, mấy bạn sẽ thấy ha, mình đang chỉnh thấp nhất nè. Rồi 11V mấy ha, 12V đó, các bạn thấy cái dãy nó tăng lên ha. Đó, hiện tại là cái đèn nó đã tắt rồi nè. Đó, nó là 13.6 mấy V, là nó cao hơn hồi nãy ha, cao hơn cái dải điện áp pin chỗ này. Đó, mình đo lại nè, cái dải điện áp pin nè, 12.85. Đó, nó cao hơn 12.85 thì nó sẽ ngắt cái mỏ hàng ha. Đó. Rồi bây giờ mình tăng cái con biến trở này lên ha, mình tăng điện áp lên thì mỏ hàng nó sẽ, đó, mỏ hàng đã có điện ha. Rồi các bạn sẽ thấy mỏ hàng tự động nó ngắt nè, thấy không? Đó, 14 chấm mấy. Đó, đó. Này, mấy bạn thấy mỏ hàng nó ngắt lại không? Đó. Rồi vậy là cái quan trọng nhất là để cái mỏ hàng nó ngắt thì mình cần phải thay đổi cái gain, nghĩa là mình tăng cái dải điện áp ở cái kênh 1 vô cái cổng số 5 ở bên kênh 2, mình tăng nó lên ha. Đó là cái thứ nhất. Rồi cái thứ hai là mình cần phải chỉnh cái độ lệch để khi mà nó đủ nhiệt độ thì nó sẽ ngắt. Thì nó ngắt đâu đó khoảng 2-3 độ, nó giảm đi 2-3 độ thì nó mới chạy lại ha. Còn nếu mà mình không chỉnh cái đó thì đôi khi là cái con chiếc ắc mình nó sẽ kích liên tục, thì cái con chiếc ắc nó sẽ nóng ha. Đó thì là để làm thay đổi cái chênh lệch nhiệt độ chỗ cái đèn nè.
đó, để nó ngắt lâu tí xíu rồi nó mới chạy lại. Thì mình cần thay đổi cái giá trị của cái con điện trở cho này nha. Nó có một cái con điện trở nối từ cái chân số 7, chân ao 2 xuống cái chân số 5. Các bạn tìm trên cái mạch của nó có con điện trở đó ha. Mình cần thay đổi. Thì thay đổi như thế nào? Thì cái giá trị con điện trở này càng thấp thì nó sẽ ngắt càng lâu ha. Con điện trở này giá trị càng cao thì nó sẽ ngắt rất là nhanh ha. Nhiều khi là nó chạy hoài luôn, nghĩa là nó kích giác liên tục rồi nó ngắt rồi kích. Nói chung là cái khoảng kích nó rất là nhanh, thành ra nó sẽ làm cho con chi ắc nó rất là nóng ha. Đó, thì mấy bạn thấy là mấy cái chạm hàng zin thì nó sẽ luôn có cái khoảng ngắt. Đấy, thì mấy bạn thấy mình ở đây mình đã thay cái con điện trở đó rồi, thì nó đã ngắt lâu hơn chút xíu. Đây, cái con điện trở nằm đây, bây giờ mình tắt nha. Rồi, đây, như cái mạch của mình thì cái con điện trở nó đây. Zin nó thì mình đo là có tới mấy mê lận. Mình đã thay còn 200 kg đó. Thì nói chung là tùy mạch của các bạn thì mình có thể mình cũng gắn một con biến trở 1 mê vô, mình chỉnh mình chỉnh tới khi nào mình cảm thấy vừa ý thì mình cố định lại nó đó. Hoặc là mình thay một con điện trở khác tương đương. Thì cái của mình đây là con này, hai con này là 200 kg nha, nối tiếp mỗi con 100 thì là ra 200 kg đó. Thì mấy bạn thấy là nó ngắt rất là tốt ha. Rồi, cái video của mình đến đây là hết ha. Hy vọng nếu mấy bạn thay cái ruột bỏ hàng mà gặp trường hợp giống mình thì có thể dựa theo cái hướng dẫn này để mình tinh chỉnh lại ha, cho nó đúng ý. Rồi, cảm ơn các bạn nha.